Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến cả nhà truyện ngắn Tình Không Đẹp Như Thơ của tác giả Nguyễn Thị Thanh Dương. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Chị đến Mỹ muộn màng và yêu cũng muộn màng. Các anh chị của chị đến Mỹ từ lâu. Họ làm bảo lãnh cha mẹ rồi đến chị, diện anh chị em không được ưu tiên cao, nên lá đơn bảo lãnh nộp sở di trú khi chị 25 tuổi, đến 37 tuổi chị mới được đặt chân đến Mỹ. 12 năm chờ đợi ấy, chị đã phải hy sinh rất nhiều, không dám yêu ai và chẳng dám đáp lại tình ai. Bố mẹ chị đã răn đe, bất cứ giá nào cũng phải đợi đi Mỹ để đoàn tụ với gia đình con nhé, không được yêu thương thằng nào hết. Chị vừa vâng lời cha mẹ, vừa mộng mơ, vừa tưởng tượng. Thôi thì ráng hy sinh những tình cảm bên này, qua bên ấy, tha hồ lựa chọn một tấm chồng, cỡ bác sĩ, kỹ sư, trở lên, thà muộn mà ngon lành, còn hơn sớm phải ở lại Việt Nam. Tình yêu nào cũng sẽ lụi tàn, mà chuyện cơm áo thì vất vả cả đời. Và chị hớn hở chờ đợi. Qua Mỹ đến nay đã 3 năm, chị đã sốt cả ruột mà chưa tìm đâu ra một ông bác sĩ hay kỹ sư. Vậy mà ở Việt Nam, người ta cứ đồn rằng qua Mỹ lấy chồng dễ ợt. Bạn bè, hàng xóm khoe con em họ lấy chồng có đủ loại bằng cấp nọ kia. Dù những cô gái may phước đó chẳng đẹp hơn chị là bao, thì chị cũng có quyền hy vọng như thế lắm chứ. Bây giờ chị mới hiểu rằng người Việt Nam ở Mỹ học hành thành đạt thật đấy, nhưng con gái Việt Nam ở đây không còn khan hiếm nữa. Những thế hệ sau này đã lớn lên, đủ cung cấp nhu cầu tại chỗ, chưa kể thị trường trong nước Việt Nam thì vô tận. Các cô gái trẻ đẹp luôn khao khát, chờ mong được Việt kiều về cưới và mang họ qua Mỹ. Thế nên chị lạc lõng giữa dòng đời, giữa xứ Mỹ và giữa cái tuổi không còn trẻ và chưa đủ già của chị. Nước Mỹ sau vụ 9 tháng 11, kinh tế khó khăn, công việc làm bị hạn chế, chị không có tay nghề, kinh nghiệm, vốn liếng tiếng Anh chỉ lưu loát được 3 chữ no, yes, thank you. Nên chị xin việc hãng nào là cầm chắc bị hãng đó từ chối. Cuối cùng chị cũng được một chỗ làm để kiếm ra tiền, khỏi sống nhờ vào các anh chị, là làm may cho một shop của người Việt Nam. Họ chỉ cần chị biết may, thế là đủ. Nên khả năng nói lưu loát 3 chữ no, yes, thank you của chị vẫn dư thừa, để dành đó không cần đụng tới. Cả ngày chị cắm cụi vào cái máy may, vào những miếng vải cắt sẵn, và dăm ba câu chuyện vặt với người bạn may bên cạnh. Dần dần cũng thành tẻ nhạt. Người ta có chồng có con, nên cứ nói đến đề tài này là chị né, vì sợ động vào nỗi đau âm thầm của chị. Chị chỉ còn một niềm vui duy nhất, đó là cuối tuần đi chợ, nhìn đủ các gương mặt lạ, những hàng hóa, thực phẩm để nghĩ đến những món ăn ngon sẽ nấu, và nhất là xin được mấy tờ báo, về nhà nằm khểnh đọc chơi. Ở thành phố này có bao nhiêu tờ báo phát hành, chị đều săn sái xin đủ cho bằng được. Thiếu một tờ là chị áy náy, báo free mà, không mất tiền thì cứ hưởng tối đa, không đọc được mục này thì cũng đọc được mục nọ, mà nếu không đọc gì hết cũng chẳng sao. Tờ báo sẽ đem ra lót bàn đựng rác, khi gọt trái cây dùng để đựng vỏ, đựng hộp và túm lại dễ dàng trước khi nhét vào thùng rác, tiện lợi mọi bề. Thường thì chị hay đọc mục tìm bạn bốn phương, thấy người ta đăng báo tìm bạn, chị cũng ham quá, nhưng vẫn thấy ngần ngại, sợ cha mẹ, anh chị biết rõ tâm địa chị đang muốn lấy chồng, nên chị chưa bao giờ có ý định đăng lên những lời khao khát của chính mình.
Một hôm, chị ngồi buồn, chẳng biết làm gì, bèn gọt trái xoài ăn chơi. Trải tờ báo ra bàn, chị vừa gọt vỏ xoài vừa lơ đãng đọc một bài thơ nằm chình ình trên trang báo trước mặt chị. Bài thơ than thân trách phận và oán đời, nghe mà não nề, của tác giả Phong Trần. Bài thơ đã làm chị xúc động, cái bút hiệu Phong Trần càng làm chị xúc động hơn. Chị tưởng tượng nhà thơ Phong Trần dày dạn gió sương cũng đang là một kẻ cô đơn, mòn mỏi như chị. Chị muốn cắt bài thơ ra để dành, nhưng những vỏ xoài đã dính lên làm bài thơ ướt nhẹp. Nghĩ mà tội nghiệp cho bài thơ, có biết đâu tác phẩm tim óc của mình bị ngược đãi, ơ hờ như thế. Nếu chị không vừa gọt trái xoài vừa liếc mắt đọc bài thơ cho đỡ sốt ruột, thì có lẽ chẳng bao giờ chị biết đến nhà thơ Phong Trần cả. Từ hôm ấy trở đi, mỗi tuần chị đều chăm chú dở từng trang tờ báo mà chị đã gặp nhà thơ Phong Trần trong lúc gọt xoài để tìm thơ anh. Chị đọc từng chữ, từng dòng và ghiền thơ anh hồi nào không hay. Chị liền bạo gan gọi phone tới tòa soạn báo để hỏi thăm và xin số điện thoại của nhà thơ Phong Trần với tấm lòng ái mộ. Chị không ngờ cú phone đầu tiên chị gọi nhà thơ Phong Trần được hân hoan đón nhận đến thế. Nghe chị nói rất thích thơ anh, nhà thơ Phong Trần đã kiên nhẫn chép tay cả chục bài thơ và gửi bằng đường bưu điện cho chị. Từ đấy, ngành bưu điện đang hồi ế ẩm, bỗng nhiên vớ được hai khách hàng chăm chỉ viết thư cho nhau, nhờ bưu điện chuyển giùm, và cũng từ đấy, mỗi lần thơ anh đăng lên báo, đều ghi tặng tên chị phía dưới. Những bài thơ anh dịu dàng hơn, tình tứ hơn, làm chị cảm động. Chị mang đến shop may một trái tim vui đang yêu, chị dò dẫm để khoe khéo với bà thợ may bên cạnh mà chị từng trò chuyện mỗi ngày. Nhà chị có hay đọc báo chí Việt Nam không? Có chứ, cả nhà cùng đọc, ở xứ Mỹ buồn thấy bà, cuối tuần có báo chùa đọc cũng vui. Thế chị có đọc tờ báo... Bà kia lại nhanh nhảu, đã nói là báo nào cũng đọc hết trơn hết á, báo cuốn báo tờ có đủ cả, một mặt ông xã đi lấy, một mặt tôi đi chợ xin thêm, nên không sót tờ nào, có khi còn lấy dư ê hề chật cả nhà. Chị vừa trách vừa thấp thỏm vui mừng. Lần sau lấy báo vừa đủ coi thôi, lấy dư người khác không có đọc tội người ta. Thế chị có đọc thơ của nhà thơ Phong Trần không? Bà bạn may khựng lại. Ủa, thằng đó là thằng cha nào vậy? Sao chị bảo báo nào chị cũng đọc hết? Phong Trần là một nhà thơ. Bà kia lại nhanh nhảu. Ôi, ai hơi đâu để ý tới một thơ thẩn. Tôi chỉ khói coi một tử vi hàng tuần thôi hà. Thơ của thằng Phong Trần hay của bất cứ ai cũng không nhầm nhò gì với tôi hết. Chị bực mình nghĩ thầm, con mẹ này trước ở Việt Nam chuyên mua bán ve chai, lông vịt trình độ đâu mà đọc văn thơ. Chị lại gói niềm riêng, đợi khi nào gặp được người cao cấp hơn sẽ hỏi. Một hôm, có cặp vợ chồng, bạn của người Anh đến nhà chị chơi. Cả hai đều là kỹ sư điện, họ rất thân với gia đình chị. Chị liền lân la đến gần người vợ để trò chuyện. Chị ơi, chị có thích đọc thơ của nhà thơ Phong Trần đăng trên báo Việt Nam ở đây không? Bà kỹ sư điện trả lời nhanh như điện. Trời ơi, chị không có thời giờ đọc mấy bài thơ đăng trên báo chợ đâu em ơi. Thơ chẳng ra thơ, vần một nơi, ý một nẻo, có đọc chỉ thêm bực mình. Chị cố gỡ gạc giải thích. Cũng tùy chứ chị, em thấy bài thơ của nhà thơ Phong Trần có hồn lắm. Bà kỹ sư vẫn chua ngoa. Trời, ở Mỹ người ta ai cũng lo đi cày để kiếm tiền. Đa số những đứa dở hơi mới rảnh để làm thơ đăng báo. Rồi bà hùng hồn chỉ trích. Báo chí ở Mỹ ai làm chả được. Trước kia ở Việt Nam là một anh thợ mổ thịt heo hay đạp xe ba bánh, sang đây cũng có thể làm chủ báo ngon lành. Bài vở lên Internet lấy xuống hay dịch vớ vẩn từ báo Mỹ. Lại thêm có những đứa dở hơi như nhà thơ Phong Trần nào đó, cặm cụi bỏ thì giờ, sáng tác thơ văn, gửi về đóng góp cho tờ báo.
Chắc bà kỹ sư ngày xưa thất tình một anh nhà báo nên mới cay cú thậm tệ giới này. Làm một tờ báo ít nhiều cũng phải có kiến thức hay năng khiếu về báo chí, văn thơ, và nhất là lòng yêu nghề thì tờ báo mới sống còn. Chị chẳng hơi đâu tranh luận vấn đề này làm gì. Chị buồn quá, thế là từ thành phần lao động đến trí thức, không ai biết đến nhà thơ phong trần của chị cả. Nói gì đến tên chị, đứng khiêm nhường bé nhỏ dưới mỗi bài thơ của anh. Thì thôi, mình chỉ đọc thơ anh, mình chỉ hãnh diện vậy. Mối tình thơ của hai người kéo dài được hơn 20 số báo và mấy chục lá thư qua đường bưu điện, thì họ bắt đầu hẹn để nhìn mặt nhau cho thỏa lòng thương trộm nhớ thầm. Chị đã e ấp nhìn anh. Anh ơi, tại sao anh lấy bút hiệu phong trần nghe lãng mạn và bụi đời thế? Anh trả lời thản nhiên, trời có gì đâu, thì anh tên là Phong, họ Trần, Trần Văn Phong. À, thì ra thế, tên anh là Trần Văn Phong, viết ngược theo kiểu Mỹ thành Phong Trần. Vô tình trở nên lãng mạn, thích hợp cho một người làm thơ như anh, chứ anh có phải cất công suy nghĩ cho cái bút hiệu của mình đâu. Chị không đẹp lắm, độc thân và trinh nguyên, nhưng hơi cứng tuổi, còn anh hơn chị đúng 10 tuổi, đã một đời vợ, ly dị, 2 con theo mẹ, cho nên mấy năm nay anh trở thành người đàn ông độc thân, đi về một bóng. Anh mong có một người đàn bà cho căn nhà ấm lên, cho lòng anh đỡ trống trải. Thế là họ không có gì để chê nhau cả, mối tình thơ đã đi đến đoạn kết mong muốn, họ cưới nhau. Chị lấy anh vì sau 3 năm sống ở Mỹ, chị biết rằng khó có thể kiếm một tấm chồng bằng cấp bác sĩ, kỹ sư khi tuổi chị đã xế chiều và nhan sắc chẳng có gì đáng nhớ. Như món hàng ế ẩm, muốn bán được cần phải hạ giá đến đại hạ giá. Chị đã on sale cuộc đời chị, lấy một người chồng chẳng những không bằng cấp mà còn có một quá khứ lòng thòng vợ con. Dù anh hết tình hết nghĩa với người vợ, nhưng 2 đứa con chắc vẫn đậu lại trong lòng anh nỗi thương nhớ xót xa. Trái tim anh có yêu chị cách mấy, đôi khi cũng tạm ngừng nghỉ để quay về với 2 con. Chị cũng đành thôi, ở đời có gì tuyệt đối đâu. Khi đọc một bài thơ, không nhìn thấy tác giả, bài thơ hay sẽ làm rung cảm lòng người. Nhưng khi nhìn thấy tác giả thì những rung cảm ấy sẽ giảm đi một ít, và nếu sống cùng với một tác giả thơ thì bài thơ bỗng trần trụi như đời thường của người đã sáng tác ra nó. Những ngày, những tháng trôi qua, chị không còn thấy thơ anh hay nữa. Dù mỗi khi đăng báo, anh vẫn đề tặng tên chị và chị đã ngạc nhiên, không hiểu sao chị lại thay đổi nhanh chóng thế. Nhà thơ phong trần mà chị ngưỡng mộ và yêu mến ngày nào bây giờ là một thằng đàn ông suốt ngày cởi trần trùng trục vào mùa hè. Anh mặc duy nhất cái quần đùi, đôi vai anh gầy, nhô lên, tưởng gió cũng có thể lung lay. Vậy mà trước kia anh đã làm bài thơ với câu đôi vai anh sẽ là nơi em tựa. Thơ chỉ là bịa đặt, chẳng thực tế với người. Anh thường ngồi ở ghế, 2 chân thô lỗ gác lên bàn, vừa nhâm ly trà nóng, vừa sáng tác thơ. Trong khi ngoài bếp, chị đang nấu nướng, dao thớt khua lên, chảo mỡ kêu ì xèo. Và trong phòng thì thằng cu tí bé bỏng của 2 người đang nằm o oe chơi một mình. Nhưng khi nó khóc ré lên, chính anh là người phải vội vàng hạ chân xuống bàn, cắt đứt dòng tư tưởng đang tuôn ra để chạy lại tủ lạnh lấy bình sữa, nhét vô miệng thằng con. Hoặc tệ hại hơn, anh phải thay diaper cho nó, mất nhiều thời gian hơn. Xong việc thì ý thơ cũng bay xa, tác phẩm bằng xương bằng thịt đã hại tác phẩm tinh thần của anh. Có lần anh ngồi lì để viết cho xong một ý thơ, không chạy ra đáp ứng ngay tiếng khóc của thằng cu tí thì vợ anh đã lớn tiếng: "Không ra mà lo cho nó đi, thơ với Thẫn, để thằng nhỏ chết đói bây giờ." Anh tức giận nhìn nàng thơ của anh, người đã từng dịu dàng, âu yếm đi vào những bài thơ của anh, bây giờ hiện nguyên hình là một con mẹ khô cằn sỏi đá, đầu óc lúc nào cũng toan tính đến chuyện thực tế, đói no, tiền bạc.
Trước chị ngưỡng mộ anh, coi thơ anh là hương hoa trong cuộc sống, còn bây giờ những hương hoa ấy đã bay đi, đã trở thành những món phụ tùng không cần thiết. Một buổi sáng thức dậy, trời chuyển gió lạnh, lòng anh bỗng vu vơ cảm xúc yêu thương khi nhìn ra ngoài trời những chùm lá cây đưa đẩy trong gió. Anh thèm được rủ chị cùng anh đi sóng đôi trong cái không gian lạnh lẽo ấy để tìm hơi ấm của lòng nhau. Anh phấn khởi hỏi chị: "Em ơi, ngoài kia đang gió lạnh, em có biết anh đang ước mơ gì không?" Chị đáp sỗ sàng: "Mơ ước có một tô phở nóng hổi với đầy đủ tương ớt ngò gai húng quế ngay trước mặt để ăn cho ấm người chứ gì. Hôm nay tôi không có rảnh mà hầm xương nấu phở cho anh đâu." Trời ơi, khi không mà anh thấy lạnh cả lòng, lạnh hơn cả những chùm lá trên cây đang rung lên vì gió lạnh ngoài kia. Nhưng cũng chưa lạnh, chưa đau bằng những bài thơ anh đang viết dang dở. Những ý thơ chợt đến, anh đã ghi vội trên tờ giấy để trên bàn, đã bị chị clean up vô thùng rác thẳng tay, không một thắc mắc. Anh viết đứt ruột, trách chị, thì chị nghênh mặt lên đe dọa: "Quý hóa gì, thơ với thẩn viết lung tung rác cả nhà. Lần sau anh còn để bừa bộn, tôi giục thùng rác nữa đó." Anh đành ngậm ngùi ra môi thùng rác tìm lại mảnh giấy thơ lẫn lộn với những tả dơ của Cú Tí và những thứ rác rưởi khác. Chị đâu biết rằng một cảm xúc nào đó đã qua rồi đâu dễ gì tìm lại được nếu không ghi vội trên những mảnh giấy kia. Thỉnh thoảng anh gọi phone thăm hai đứa con của đời vợ trước. Một đứa đã lớn, một đứa đang còn học high school. Thương con, anh muốn gửi cho nó 100-200 làm quà. Nàng thơ của anh đã trề môi mai mỉa: "Lương công nhân có là bao mà hứa hẹn cho nó tiền. Hãy làm bài thơ tặng nó cho tình nghĩa, thế mới là vô giá." Anh đau xót và tủi quá, chẳng lẽ cãi nhau lại ly dị, cuộc đời đâu có đủ dài cho con người để họ thử thách lấy nhau, bỏ nhau như trò chơi trẻ con, thích đó rồi lại chán chê, muốn bỏ. Anh vẫn đi làm công nhân và vợ anh vẫn đi làm ở shop may, thằng Cu Tí đem gửi bà ngoại, chiều tối mới mang về. Vợ anh đang chạy đua với thời gian, chị sang Mỹ muộn, lấy chồng muộn và có con muộn, nên muốn làm gấp rút, kiếm nhiều tiền để mua nhà như người ta. Ở nhà thuê trả tiền tháng nào là mất luôn tháng đó. Ước mơ bình thường thế mà trời cũng không để yên. Anh lại bị lay off. Anh không có tội gì cả, hãng không có việc nên phải giảm bớt nhân viên. Vậy mà chị đổ tội cho anh. Sao bao nhiêu người hãng không lay off mà lại là anh? Chắc tại anh mãi nghĩ thơ nghĩ thẩn, làm không được việc nên họ đuổi cho bỏ ghét chứ gì. Anh làm ngơ, chấp chi con đàn bà nông cạn. Anh lo đi làm giấy tờ, xin hưởng tiền thất nghiệp, rồi thủng thỉnh xin việc làm sau. Nhưng lúc rảnh rỗi bất đắc dĩ này, anh nghỉ ngơi và làm thơ. Cuộc đời là thế, ngay cả khi hoạn nạn, cay đắng cũng có thể thành thơ, nhưng vợ con không để yên cho anh. Chị đi ra đi vào, lườm nguýt, thấy anh vẫn cắm bút vùi đầu vào trang giấy, chị chịu không nổi ghé mắt vào sinh sự. "Anh đang làm gì đó?" Anh cười, dù thật lòng chẳng muốn cười. "Làm thơ." Chị kêu lên như chưa từng thấy anh làm thơ bao giờ. "Trời ơi, không lo viết đơn xin việc mà còn ngồi làm thơ, thơ có ăn được không? Có đổi ra tiền để đi chợ hay trả bill được không?" Anh kiên nhẫn: "Tất nhiên là không, nhưng nó cho anh một niềm vui." Nàng thơ ngày nào của anh lồng lộn lên: "Anh sống không có lập trường như thế à? Phải đối diện với thực tế, phải đi tìm việc làm đi chứ." Rồi chị nghẹn ngào như một người vợ đau khổ khi bị chồng ruồng rẫy. "Bây giờ tôi mới hiểu lời của chị kỹ sư, bạn của anh tôi. Chị ấy nói mấy đứa làm thơ toàn là mấy đứa dở hơi sống trên mây. Em cứ làm như nếu anh không đi làm thì vợ con chết đói ngay ấy. Ở Mỹ, chuyện lay off, thất nghiệp đến với tất cả mọi người. Bất cứ lúc nào, việc gì em phải đau khổ thế.
rồi anh cũng sẽ xin được việc làm khác thôi. Nhưng trong lúc rảnh rỗi, anh vẫn có quyền mơ mộng làm thơ. Thơ đến với anh những lúc hạnh phúc và cả khi thất vọng đau khổ. Nhìn vẻ mặt nghiêm trang của anh, nhìn đôi mắt anh ngời sáng long lanh đang nhìn thẳng vào mắt chị với sự phản kháng âm thầm, chị bỗng thấy khớp, không dám làm ầm ĩ thêm nữa. Chị chợt nhớ đã mấy lần mẹ chị khuyên rằng mày có thằng chồng hiền lành, thương vợ thương con là tốt phước rồi, đừng hiếp đáp nó. Con chó bị dồn đến nước cùng cũng quay đầu lại cắn chủ, nó mà tức giận quá, mất khôn, nó ly dị thì mày chỉ có nước ôm con nuôi tới già. Còn nó nếu ham vui như người ta, về Việt Nam lấy vợ trẻ vợ đẹp thiếu gì. Cho nên chị không dám quát tháo thêm nữa, chị đành bỏ đi làm việc khác sau khi đã quẳng lại cho nhà thơ một cái nguyết mắt đầy đánh đá. Một mình anh ngồi lại giận vợ nhưng cũng thương vợ, đàn bà thường thực tế và nông cạn như thế. Anh hiểu cái tình yêu thơ mộng mới ngày nào đã thay thế bằng những lo âu toan tính trong cuộc sống. Chị quá lo cho gia đình, cho tương lai của con, chị sợ tuổi đời của cả hai người không đủ dài để làm nên cơ nghiệp như chị mong muốn. Trên tờ báo hàng tuần vẫn tiếp tục đăng thơ anh vẫn tình tứ, vẫn ước ác. Nhưng nếu người ta để ý thì dưới mỗi bài thơ anh không còn ghi lời tặng cho chị nữa. Mục tiêu của đời chị là có tiền để mua nhà, để dành lo cho tương lai thằng cu tí, làm đến già, đến cả đời chưa chắc xong. Nên chị cần quá gì điều đó, cái tên chị có dính trên báo cũng chả làm túi tiền chị nặng thêm một xu nào. Những bài thơ của anh đã trở thành vô nghĩa và mối tình thơ của chị đã chết từ lúc nào. Truyện ngắn Tình không đẹp như thơ của tác giả Nguyễn Thị Thanh Dương xin được phép dừng lại ở đây. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh Đọc Truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới mỗi ngày. Xin chào.